trí nhiều để cho người khác cảm nhận. Còn bản thân mình ấy, thì chỉ cần mình thôi. Người phụ nữ có khí chất hay không có khí chất, nó phải toát ra từ bản thân mình. Và người nào phức tạp không toát được khí chất. Bạn muốn nhiều quá không toát được khí chất. Bạn muốn đẹp, muốn có kiến thức, muốn độc lập, muốn có tiền, nội tâm theo nghèo, muốn chồng yêu, muốn chồng chiều, muốn được người này yêu quý, người kia muốn nhiều quá không được. Nhân dịp ngày 8 tháng 3, với anh chị để chúc tới toàn thể chị em phụ nữ MVG những lời chúc mừng tốt đẹp nhất. Chúc các chị luôn luôn xinh đẹp, nhiều năng lượng và hạnh phúc trong cuộc sống của mình. Nhân ngày 8 tháng 3 xin chúc mừng tất cả các chị em phụ nữ của MVG, chúc cho em chị phụ nữ chúng ta sẽ có một ngày lễ tràn ngập tình yêu, luôn luôn tự chủ và làm chủ mọi ước mơ của mình trong cuộc sống. Cảm ơn tất cả các bạn. Nhân ngày 8 tháng 3 xin chúc cho toàn thể các chị em phụ nữ sẽ luôn nở nụ cười thật tươi vì hạnh phúc trọn vẹn.